cước thì lại phải tháo ra. Được rồi. Cào cho một tí là nó sắp đầy rồi. Kéo gì để đánh đâu. Riêng của mấy gạt. Nó bốc bố trí này bằng mình đào mấy tiếng rồi đấy. Mấy tiếng mới được bằng này đấy. Nó đào cho mấy dầu phát. Đất nó nở giống như thế. Quên lên chưa? Quên lên chưa? Hả? Quên đấy. Quên nó lên chưa? À lên rồi. Hôm qua đi Hải Phòng thật không? Qua đi thôi mà. Cho anh đào máu à? Đào mắng bảo điện mã có được thế không? Có phải chờ anh đào máu chứ không? Ừ. Ở chỗ Kim Hải đấy gì? Ừ. Đào bóng máy xúc à? Bảo nó đến sáng 16 đào rồi. À hoán rồi gì? Sáng 16 đào. Nay bao nhiêu rồi? Nay 14. Nay 14, 2 ngày nữa. Mai có 5 ngày kia. Này nó vụt cái bể phốt vút vào đây nhỉ, rơi mẹ đây này, ngon. Vút cái đất này đổ hố này, ông vào đây đào cái bể lúc này. Ông Nam ông bảo gì chưa? Không. Ông bảo vút cái đất này vào cái hố này, ông đi vào đây đào cái bể trong kia. Cứ múc đây vào đây ông để lấy lối đi vào. Máy mà nó đứng ở trong này luôn thì tốt nhỉ, múc đất từ đây đổ luôn sang đây. Quay ra lùi ra để đúc cái đôn lãnh này.
kìa, dưới cước kìa. Tí đã đầy hố rồi. Mình tràn mấy ngày mới hết cái hố này. Được không? Xem máy móc. Trồng cái gầu nó lỏng lẻo thế mà nó bổ khỏe thế. Dạ. Thank you.